So this part is also very important foundation for Dharma practice, because without these 4 ways of turning the mind away from samsara, it is very difficult to establish renunciation. Without renunciation, every Dharma practice could be sort of fake, not real. So therefore, renunciation is the essential or key to Dharma practice to go well. Bây giờ chúng ta sang cái phần 4 việc chuyển tâm. Trong phần 4 việc chuyển tâm thì thầy có dạy rằng điều rất quan trọng để chúng ta có thể tu được tốt, tu đạo được tốt là mình phải luyện tâm bằng 4 việc chuyển tâm. Nếu như không có cái phần tu luyện tâm bằng cái 4 việc chuyển tâm để thoát luân hồi sanh tử thì sẽ rất khó để thoát được cái tâm xả đi, thoát được cái hạnh xuất thế. Không có được cái hạnh xuất thế, không có được cái tâm xả đi thì bất cứ một cái việc tu nào của chúng ta cũng đều là giả, là nguy, không chân thực. Vì vậy cho nên phải nói rằng là việc thoát được hạnh xả đi, được cái tâm xuất thế chính là chìa khóa, chính là cái điểm tinh yếu mà chúng ta phải đạt được để chúng ta muốn cho cái con đường tu của chúng ta đúng đắn và thành công. What renunciation does for Dharma practice is to really create genuine and sincere wish to be able to leave or avoid being in samsara, and also to really want to obtain liberation, to really want to see the qualities of the mind, the nature of the mind. Thầy đặt câu hỏi như thế nào có nghĩa là tâm xuất thế, như thế nào có nghĩa là tâm xả đi. Thì đối với một hành giả tu đạo, tâm xuất thế có nghĩa là chúng ta thực sự có một ước muốn chân thật, một ước muốn thực sự và gắn liền, là chúng ta có thể vượt thoát khỏi luân hồi, chúng ta có thể vượt thoát khỏi sinh tử, và chúng ta có thể đạt được tới giải thoát. Và chúng ta thực sự mong muốn là chúng ta sẽ có thể nhận ra được chân tâm bản tánh của mình. It's impossible for us to practice Dharma very well without really wanting to be free from samsara and wanting to be able to reach the wisdom. So therefore we need to we need to sort of construct the motivation of understanding the nature of samsara. The causes for that motivation, for that understanding, is these 4 things that really sort of turning the mind into realization, into understanding. Thầy nói rằng là chúng ta không thể nào tu đạo và có thể đạt được thành công tiến bộ nếu chúng ta không thực sự
khát khao và mong muốn là được vượt thoát khỏi luân hồi sanh tử, và thực sự mong muốn rằng chúng ta có thể đạt tới trí tuệ tối thượng. Vì vậy thì nói rằng chúng ta phải xây dựng, phải chuyển hóa, phải điều phục cái tâm của mình, để thứ nhất là mình có được động cơ đúng đắn, hướng về chánh pháp và giải thoát. Thứ hai là chúng ta phát triển trí tuệ, tức là cái sự hiểu biết đúng đắn về bản chất của luân hồi. Và thầy nói rằng để tạo nhân cho cái động cơ đúng đắn đó, để tạo nhân cho cái trí tuệ đó, trí tuệ hiểu được bản chất của thực tại của luân hồi chính là 4 niệm chuyển tâm. Vì vậy thầy nói là 4 niệm chuyển tâm để vượt thoát luân hồi sinh tử là rất quan trọng. So the 4 of those causes are important in each other, very important. Therefore, this is it took the place in the first to practice Dharma, to think of Dharma, and the first thing is to, of course, we know, we heard these teachings many times, and now we probably know and we have some idea about human body, human life. It is, we say, it is very rare, very, very difficult to obtain this kind of life. We say human body, because the specialty of this life is the understanding, is the human knowledge, is that life, only this kind of life has a chance to distinguish between good and bad, and to know what is really good for the future, and what is really bad, not only this lifetime, but in next lifetime, in the future. Whatever is good, whatever is bad, we are able to understand with this knowledge, only with this knowledge. Therefore, human knowledge based on our life, our human body, human kind of understanding is only when there is a human life. Therefore, it is very rare and very precious and very valuable. And to understand that is also very important. Without understanding this value of the body, then of course we can waste of this time, this life, very easily for nothing or for useless things, no meaningful things. But with the understanding of how rare it is, then we probably take a chance. We think, oh, it is very rare, and this is the only chance that I attend this kind of life, so I must use this a proper way. I must use this a correct way for good things, for virtuous things. Something like that kind of understanding is very important, and is the first condition to establish renunciation. Thì nói rằng như vậy là cả 4 niệm chuyển tâm thì tất cả đều còn rất là quan trọng. Tuy nhiên có thể nói đặt lên cái vị trí đầu tiên của 4 niệm chuyển tâm này, một trong 4 niệm chuyển tâm này đặt lên vị trí đầu tiên chính là thân người vì báu có gặp. Thầy nói rằng cái niệm chuyển tâm nhất là thân người vì báu có gặp. Thì có lẽ là chúng ta, nhiều người trong chúng ta cũng đã nghe nhiều lần rồi. Tuy nhiên để thực sự hiểu nó một cách sâu sắc thì là chuyện khác. Thầy nói rằng chúng ta cần phải quán chiếu để thấy được rằng thân người có được thân người như vậy, có được cuộc đời con người, cuộc sống con người, mạng người như vậy là cực kỳ hy hữu, thực sự là hy hữu, thực sự là rất khó khăn để chúng ta có thể có được thân người như bây giờ, sanh ra là con người như chúng ta bây giờ. Vì vậy và lý do và đấy là điều đầu tiên. Điều thứ hai là chúng ta cần phải quán chiếu là khi mà chúng ta có được cái thân người như vậy, có được một cái cuộc sống con người như vậy, thì chúng ta có những cái duyên hy hữu để mà học và tu pháp. Thứ nhất là bởi vì chỉ khi là người thì chúng ta mới có được điều kiện để có được tri thức, kinh nghiệm và sự hiểu biết. Chính cái tri thức mà con người có được đấy là làm nền tảng cho cái việc tu của chúng ta.
Điều thứ hai là khi chúng ta có thân người quý báu như vậy thì chúng ta mới có đủ cái sự khôn ngoan hiểu biết, chỉ biết rằng đâu là việc xấu không nên làm, nên bỏ, và đâu là việc tốt nên làm, và chúng ta biết là điều gì là tốt cho tương lai và điều gì là không tốt cho tương lai. Và khi chúng ta biết là cái gì là tốt và cái gì là xấu, tức là chúng ta đã có trí tuệ, chúng ta đã có hiểu biết, và cái hiểu biết đấy là thuộc về năng lực mà con người mới có được. Vì vậy thầy nói rằng cái tri thức, cái sự hiểu biết của con người chính là nền tảng, và chính trên cái nền tảng đó chúng ta xây dựng cái việc tu tập của mình. Vì vậy chúng ta nói là thân người thực sự là quý báu, đời người thực sự là quý báu, thực sự là đặc biệt, vô cùng là hy hữu. Và thầy nói rằng là chỉ khi mà chúng ta nhận thức được rằng thực sự có được thân người như vậy là vô cùng hy hữu và vô cùng quý báu thì mình mới trân quý mạng sống của mình, trân quý cuộc đời của mình, và trân quý thời gian từng giây phút trong cuộc đời của mình. Và chỉ khi đó chúng ta mới không phải lãng phí thời gian cho những chuyện vô bổ, cho những chuyện vô ích, cho những chuyện vô nghĩa, và chúng ta quyết tâm sử dụng từng giây từng phút của cuộc đời mình, của cuộc đời đáng trân quý của mình cho những việc làm thực sự có ý nghĩa, thực sự có giá trị, và chúng ta quyết tâm tu tập và tu tập một cách đúng đắn để có thể sử dụng trọn vẹn cái thân người quý báu, cái mạng người quý báu và cuộc đời con người quý báu của mình. Vì vậy thầy nói rằng cái niệm chuyển tâm đầu tiên mà chúng ta cần phải thực hiện là quán chiếu thân người quý báu có đạo. So the first thing is, of course, we understand, but to remind this is very important, and to remind oneself also is very important, because since we have this already, this rare life, this valuable life, it's easy for us to forget about this and forget about this value, and forget how to use, and forget about what is the meaning for this life. So therefore, to remind oneself by thinking and by reading such teachings, by listening to such teachings, is very practical way and important. Thầy nói rằng biết rằng là thân người của chúng ta là quý báu là điều không dễ dàng. Tuy nhiên cái khó hơn là chúng ta phải luôn luôn nhắc nhở mình, tự nhắc nhở mình về điều này thì lại còn khó khăn hơn nữa. Vì vậy thầy nói rằng chúng ta phải làm được điều đó, bởi vì thông thường thì chúng ta ngay cả khi mình biết như vậy nhưng mà mình vẫn thường xuyên là quên. Vì vậy thầy nói rằng là mình phải luôn luôn nhắc nhở bản thân mình rằng thân người thực sự là quý báu, luôn luôn phải quan tư tu và những chánh niệm để quán chiếu về cái như thế nào có nghĩa là thân người quý báu, và luôn luôn nhắc nhở bản thân mình. Và thầy nói là chỉ khi mà chúng ta luôn luôn nhắc nhở bản thân mình như vậy, chúng ta thực sự có khát khao với giáo lý, cái quyết tâm là văn, tức là nghiên cứu và học hành, rồi tư tức là tư duy quán chiếu, thì cuối cùng tu tập đúng đắn. When we say human life is valuable and rare, this is a specific sort of indicated to the life such has all the qualities that to practice Dharma. Because there are many sort of levels of human beings, and some of them are very close to sort of maybe animal life, just thinking for this life, and maybe do a lot of evil things, and they do a lot of harmful things to others, and just being very selfish and aggressive. This kind of human life is not that kind of life that we are talking about. What we are talking about is human life with sort of complete faculties, good conditions. That kind of human life is very rare, which means, of course, we have the freedom to practice Dharma. We also have chances to meet great teachers and great teachings, and also we also have some ability, some power, some freedom that we can make some chances, we can make some time for ourselves.
And many other, even though they are human beings, maybe they are not able to have that kind of freedom because due to many other sort of obstacles or difficulties, they don't have this kind of opportunity that we do. So the human life that we are having now is perfectly fit in this kind of requirement. Therefore, it is very rare. Thầy nói rằng chúng ta nói rằng khi thân người quý báu có gặp ở đây thì mình cũng phải hiểu rằng thực sự thân người của chúng ta, thân xác con người mà chúng ta có được, cái cuộc sống con người mà chúng ta có được thì thực sự là quý báu khi mà mình có đầy đủ một số phẩm tánh, mình hội đủ một số cái phẩm chất, một số phẩm tánh. Thì khi mình hội đủ một số cái nguyên hay là cái phẩm tánh phẩm chất đó thì khi đó chúng ta mới thực sự có thể tu tập được, tức là dùng cái thân người quý báu này để tu tập được, và như đó chúng ta có thể gọi trọn vẹn cái chữ là thân người thực sự là quý báu có gặp. Thầy nói rằng bởi vì là con người đã thực ra có nhiều cấp độ phước báu khác nhau, và cũng có những loại người đấy thực sự cuộc sống của họ cũng không xa gì mấy, không khác gì mấy so với cuộc sống ở trong cõi súc sinh. Họ luôn luôn làm những điều ác, những điều hại cho những người khác, luôn luôn ích kỷ và rất là hung hãn, độc ác, vân vân. Thầy nói rằng là những con người như vậy, đối với những con người như vậy thì thân người của họ thực sự không thể nói được là quý báu và có gặp. Cái thân người quý báu có gặp mà chúng ta nói ở đây chính là một cuộc đời con người mà có đầy đủ trọn vẹn những cái phẩm tánh tự do và thuận duyên, đầy đủ những cái năng lực để cuối cùng chúng ta có thể dùng nó cho cái mục đích là tu trì và đạt tới giải thoát. Ví dụ như chúng ta có sự tự do, không bị ràng buộc thì chúng ta có thể tu pháp, tu đạo. Thứ hai là chúng ta cũng được gặp một bậc minh sư chứng ngộ, chúng ta được gặp những giáo lý Phật đà, chân giáo pháp, chúng ta có những cái khả năng lực cá nhân để tu trì, chúng ta có được cái thời gian để dành cho việc tu tập, vân vân. Để nói rằng là chỉ khi đó thì chúng ta nói là thân người quý báu có gặp. Còn thực ra có nhiều người đó, ngay cả khi họ có thể có những cái năng lực bình thường để có thể tu Phật, nhưng mà họ lại gặp rất là nhiều chướng duyên, họ không có được tự do, họ bị ràng buộc, họ không có thời gian để mà tu tập, họ quá nhiều khó khăn. Thì trong những trường đấy, những người đấy cũng không thể nói là có đầy đủ tự do và thuận duyên để tu tập được. Vì vậy đối với họ, thân người cũng chưa thực sự là quý báu có gặp. Chúng ta ở đây thì nói rằng chúng ta có may mắn là mình có được một cái điều kiện thuận duyên lớn, chúng ta hoàn toàn là phù hợp với cái chữ gọi thân người quý báu có gặp, tức là chúng ta hội đủ các cái duyên để mình có thể tu đạt được. But still, of course, we have some difficulties and we have some obstacles because of our life. So we should aware of these problems, the absence that we have. For example, because of this life, we have to work. We have to spend our precious time to make money, to make a living. And sometimes we have to use our time for not just oneself but others to work. And some other sort of unfortunate people, they do not know what is good and bad and what is virtuous sin and what is unvirtuous sin, so they even sort of kill other animals for others to make living. So this kind of life is bad. It's not really very good. Therefore, we should understand what kind of life and what kind of values that we have with our life. And we should understand and appreciate whatever we have, qualities, good positive things and conditions to practice Dharma. And what we don't, we should understand and try to make it happen. That is very important. That is a way also
to understand the value of the life. Thầy nói rằng ngay cả khi bây giờ khi mà chúng ta nói rằng chúng ta cũng đã hội đủ được những cái duyên để có thể nói được rằng là chúng ta thực sự có được thân người quý báu có bạn, thì chúng ta vẫn còn tiếp tục phải đối mặt với rất là nhiều khó khăn và chướng ngại bởi vì chúng ta có nghiệp chướng. Thầy nói rằng chúng ta phải hiểu được điều này và ví dụ như là thầy lấy ví dụ như chẳng hạn như rất nhiều người trong chúng ta để có thể duy trì được cuộc sống của mình thì mình phải có công ăn việc làm, mình phải kiếm sống, và chính như vậy cho nên chúng ta phải bỏ rất nhiều thời gian cho cái việc này. Hoặc là chúng ta cũng phải có những mối trách nhiệm với những người khác trong xã hội và chúng ta cũng phải bỏ ra rất nhiều thời gian và công sức cho việc này, vân vân. Hoặc là có những người thì họ chưa có được thực sự là chưa có được sự hiểu biết để biết rằng cái gì là tốt và cái gì là xấu, cái gì là thiện hạnh, công đức và phước báu, mà cái gì thực sự là ác nghiệp. Họ không hiểu được điều đó và họ vẫn có thể làm những điều không tốt như là giết hại súc vật, hoặc là làm những việc tương tự tạo ác nghiệp để mưu sinh. Và thầy nói rằng đối với những hoàn cảnh như vậy thì thực sự là họ gặp thiếu duyên rất là nhiều. Vì vậy thầy nói rằng chúng ta khi mà mình có cái điều kiện thuận lợi như vậy, cái cuộc sống con người quý báu như vậy, thì mình thực sự biết trân quý cái cơ hội hy hữu mà mình có được, để biết rằng cái gì mà chúng ta đang có bây giờ là thực sự vô cùng đáng trân quý và phải sử dụng nó cho việc tu tập, hành trì tu tập của mình, và mình phát triển những điều kiện tốt mà mình đang có sẵn và làm giảm bớt đi những trường duyên mà mình có thể gặp phải. Another reason for us to think of these qualities of the body, of the life, is to reduce our attachment to material things. Because when we understand, sort of fully understand of the value or the meaning of the life, then we also understand that these material things or the stuff for this life is not the important. There are other more important things that we can attain, we can accomplish. But if we don't think this way, then of course everyone also thinks the same way, and this life is the life, and this life should be a great or something like very rich or very sort of complicated in some ways. Even though we don't think this is complicated, but when we make this life, for this life, to make everything the best, then it brings a lot of actually complications. So therefore, to think the value of the life, it also brings some sort of convenience to the life and some easy ways of doing things, feeling things, understanding things. Therefore, it is really important, and it's practical to think of the meaning and the value of this life. Thầy nói rằng một cái điểm khác mà cũng là rất quan trọng mà chúng ta phải ghi nhớ là chúng ta phải nên giảm bớt cái tâm tham luyến đối với của cải vật chất, đối với tiện nghi vật chất. Thầy nói rằng khi mà chúng ta không thực sự hiểu một cách thấu đáo và sâu sắc cái giá trị của đời người, ý nghĩa của đời người, chúng ta không hiểu được rằng những cái của cải, những cái giá trị vật chất mà chúng ta có được bây giờ thực ra không có quan trọng, thực ra không bền lâu, và trên đời này có những thứ quý giá hơn rất nhiều, quan trọng hơn rất nhiều những của cải vật chất, tiện nghi vật chất mà chúng ta có được, thì chúng ta không bao giờ có thể đạt được tới thành tựu trên con đường ra. Vì vậy thầy nói rằng nếu như chúng ta không suy nghĩ và quán chiếu điều này một cách thực sự sâu sắc, thì chúng ta có thể uổng phí thời gian, uổng phí cuộc đời của mình. Chúng ta có thể bỏ rất nhiều thời gian để cuối cùng chúng ta trở nên rất là giàu có,
nhưng chúng ta vẫn tiếp tục gặp những rắc rối trong cuộc đời. Vì vậy cho nên thầy nói rằng điều quan trọng là chúng ta phải hiểu và tin vào điều đó. Chúng ta có thể bỏ rất nhiều thời gian để lo toan bề bộn, để mắc vào tất cả những mối lo toan bề bộn, làm sao cho cuộc sống của mình ngày càng giàu hơn, ngày càng tiện nghi, đầy đủ hơn. Nhưng mà thực ra cuối cùng cái đó chỉ khiến cho cuộc sống của chúng ta ngày càng trở nên rắc rối hơn, và chúng ta sẽ kẹt vào những cái vấn nạn mà mình không thể vỡ ra được. Vì vậy thầy nói rằng con đường chân thực thì chúng ta có thể gỡ những cái rắc rối trong cuộc sống của mình. Con đường chân thực thì chúng ta có thể có được một cuộc sống thanh bình và hạnh phúc, bình an và hạnh phúc. Đó chính là chúng ta phải tu và phát chính là tu cảnh của mình. And the second subject of these four things is the famous word for everyone knows, an impermanent. So the life is even very rare and very valuable and difficult to obtain, but it is impermanent. And the time of death is unpredictable. We never know. Of course, we believe that we live long time, many years, and we get old, and we get retired from whatever. And then we want to practice or something like that. When we are young, when we are energetic, then I want to work. I want to make this and that, many things. And when I'm getting old and when I have more time, which is our vision, dream, and I want to practice Dharma, and then I want to be enlightened at the end of the life, to use just maybe 1 or 2 years. This is our wish, but it's not like that. In fact, it doesn't come like that. But death comes. That is true. Nothing can stop. Nobody can avoid death. Therefore, to understand death, and death is unpredictable. Whenever it is, difficult to say, I'm not dying right now. Something like that. So, this man who passed away in the monastery, this morning he was alive and everything was fine. He wasn't sick or anything, but around 10 o'clock, all of a sudden something happened to him and just passed away. Something like that. That happens with many people. We can learn how death comes and how people die and everything. And Nagarjuna says something like this, very interesting. He says, I must be be amazed because I was able to wake up this morning. I didn't die while I was sleeping. That was the amazing thing, that I was able to wake up, something like that. Because death is unpredictable, that is true. So therefore, we need to understand that and try to prepare. Without understanding this, we make long plans, many plans, right? And to make this, after that I want to do this, and then I want to do this, and more. But when we really understand that death is unpredictable, then we probably think, I better to do something now. I make some preparation for my death, to practice Dharma, to make some virtuous things, to at least I want to think of myself in the future, in the next life. So understanding impermanent brings this kind of understanding. Thầy nói rằng cái niệm chuyển tâm thứ hai chính là vô thường. Trong 4 niệm chuyển tâm khi chúng ta tụng sang đây thì niệm thứ hai, thứ nhất là con có được thân người tùy bóng với tự do thuần viên, đấy là niệm chuyển tâm thứ nhất. Rồi niệm chuyển tâm thứ hai là nhiên sinh tử vô thường, biết đến giờ nào không định trước. Thầy nói rằng là khi chúng ta quán chiếu về vô thường,
thì mình sẽ thấy rằng là mặc dù thân người của chúng ta là quý báu, là vô cùng khó gặp, và rất là khó để có thể có được thân người lại một lần nữa, nhưng cuộc sống còn vốn là vô thường, vì vậy cho nên là ngay cả cái thân người quý báu đó cũng không biết ra đi khi nào, chúng ta mất khi nào. Vì vậy cho nên thầy nói rằng nhiều người có suy nghĩ rất là sai lầm, chúng ta có cảm giác như là mình sẽ sống và sẽ không bao giờ chết. Vì vậy mình nói rằng là khi nào mà mình về hương rồi, nên là mình già rồi không còn việc gì để làm nữa, thì khi đó mình sẽ tu. Còn bây giờ mình còn trẻ, còn dồi dào năng lực và nhiệt huyết thì phải dồn tất cả cho việc kiếm sống. Và mình nghĩ là lúc nào mà già yếu con rồi không còn gì làm thì lúc đấy thì chúng ta mới nghĩ đến cái chuyện giác ngộ và giải thoát. Thầy nói rằng là điều đó là hết sức sai lầm, lúc đó thì đã quá muộn rồi. Và thầy nói rằng là đơn giản là chúng ta đã biết là chết đến giờ nào không bị rước, có nghĩa là gì? Có nghĩa là cuộc đời là vô thường mà không ai có thể nói được rằng là họ sẽ còn sống đến ngày mai hay không, thậm chí là còn sống đến cái phút tiếp theo hay là không. Và chúng ta không nghĩ là hiểu tin vào điều đó mà phải luôn luôn nhắc nhở mình nhớ đến điều đó. Thầy nói rằng là chẳng hạn như là thì ông sáng nay đó mà thầy làm lễ tô hoa cũng vậy, chiều nay thầy làm lễ tô hoa cũng vậy, ông cũng bình thường thôi, không có cái gì đặc biệt, nhưng mà đến lúc khoảng đến 10 giờ tự nhiên là có cái gì đấy xảy ra và thế là ông đi luôn. Thì thầy nói rằng là chúng ta cũng như vậy thôi, không ai có thể nói được trước là khi nào cái chết sẽ đến và rước mình đi. Cho nên là tổ Nagarjuna, tức là tổ Long Thọ đó, có một câu nói rất hay, ngài nói rằng là ngài thực sự là ngạc nhiên khi buổi sáng thức dậy và thấy rằng mình vẫn còn sống. Vì vậy thầy nói rằng là cái chết là như vậy, tổ Long Thọ muốn nói rằng cái chết là như vậy, nó có thể tìm được chúng ta bất cứ giây phút nào. Và thầy nói rằng là bởi vì cái chết là vô thường, là không thể không định trước, không đoán được trước, nó có thể đến bất cứ lúc nào, cho nên điều khôn ngoan nhất, sáng suốt nhất đó là chúng ta phải chuẩn bị để đối mặt với cái chết. Thầy nói rằng có nhiều người họ thích lên kế hoạch và lên kế hoạch rất là hay, tôi muốn làm việc này, tôi muốn làm việc khác, ABCD vân vân và vân vân, nhưng họ không biết rằng là rồi cuối cùng liệu họ có sống để mà thực hiện cái kế hoạch rất là tham lam và dài và nhiều chi tiết như vậy của mình hay không. Để nói là như vậy, cho nên điều quan trọng là chúng ta phải luôn luôn nhắc nhở mình rằng cuộc sống là vô thường, cái chết có thể rước chúng ta đi bất cứ lúc nào, và điều khôn ngoan nhất là hãy chuẩn bị để đối mặt với nó, và chỉ có cách đối mặt tốt nhất là chúng ta phải tu. The third one is to understand the nature of samsara is suffering. Wherever one is born in samsara, it will be the cause of suffering. Yes, it's true that as long as we are in samsara, we always make mistakes and we always created negative karma. Because of our ignorance, because of our desire, we created a lot of negative things, negative karma. As long as there is a karma, especially negative karma, there is always samsara. As long as there is samsara, then naturally there are a lot of suffering. So there is no higher, no lower. Wherever that belongs to samsara, everything could be very bad and suffering. So therefore, to understand samsara naturally is suffering is very important. Then by only thinking that way, we want to sort of to be free from samsara, to be able to depart from samsara to somewhere there is no suffering. That is naturally arrives, this kind of attention naturally arrives in the mind when we understand the samsara well. So therefore, to think of samsara is another way of to establish renunciation. Thầy nói rằng là cái mục hoàng thứ ba là đoạn xuống luân hồi, mỗi cái sinh là nhân khổ, thì đó là cái điểm chuyển tâm thứ ba, tức là chúng ta phải biết một sự thật, một chân lý cao cả rằng
chúng ta đã sinh trong cõi luân hồi này thì bất cứ cái gì chúng ta làm đều là nhân của khổ, và bất cứ cái gì chúng ta làm thì đều trong vô minh và lầm lạc. Vì vậy cho nên là chúng ta và chúng ta vì vô minh và lầm lạc như vậy cho nên chúng ta luôn luôn bị lôi kéo bởi tâm tham, luôn luôn bị lôi kéo bởi phiền não, và cứ phiền não tiếp theo phiền não rồi chúng ta liên tục tạo nghiệp, ác nghiệp, và ác nghiệp tạo nên ác nghiệp thì có nghĩa là chúng ta sẽ luôn luôn bị luẩn quẩn trong luân hồi, và đã luẩn quẩn trong luân hồi thì chắc chắn không có gì khác hơn là đau khổ. Vì vậy thầy nói rằng là dù chúng ta có trong cuộc đời chúng ta dù thăng hay trầm, dù chúng ta có địa vị cao sang hay địa vị hèn kém, dù chúng ta ở nơi nào trong cõi sa bà này thì tất cả đều như vậy. Cuối cùng chúng ta không thể phải đối mặt với đau khổ, đó là bản chất của luân hồi và không thể tránh khỏi dù là bất cứ nơi nào trong cõi sa bà này. Bản chất của luân hồi là đau khổ như vậy, cho nên việc của chúng ta là mình phải luôn luôn quán chiếu để ngày càng sâu sắc hơn, ghi nhớ, nhắc nhở cho mình biết sâu sắc hơn cái bản chất đau khổ của luân hồi, và chỉ có khi đấy chúng ta có động cơ mãnh liệt là muốn tu tập để giải thoát bản thân mình thoát khỏi đau khổ và có được hạnh phúc bền vững. Và thầy nói rằng hiện trường thứ ba, tức là quán chiếu được sâu sắc cái đau khổ của luân hồi, chính là cái nhân để chúng ta có thể phát được hạnh trả ly. And the fourth one is to understand that everything comes from its causes and conditions, and everything that is good or bad based on one's own action, different actions. So my good and bad actions will sort of infallibly result in happiness and suffering. Means that is true. If your action is good, you can be happy. Happiness comes, follows. But if your action is bad, then everything will be bad. Suffering follows. So that is true, and to understand that reality is very important. And only by knowing that, understanding that, one is able to avoid from evil things, doing evil actions and negative actions, negative karma. Sang cái việc chuyển tâm thứ tư là ác nghiệp con gieo sẽ sản quả khổ đau hạnh phúc. Thầy nói rằng là cái việc chuyển tâm thứ tư chính là chúng ta phải hiểu nhân quả, phải có lòng tin vào nhân quả. Và thầy nói rằng khi chúng ta hiểu nhân quả thì chúng ta sẽ tin tưởng rằng có hạnh phúc và có khổ đau là bởi vì có cái gieo nhân tốt hoặc là gieo nhân xấu. Chúng ta gieo cái nhân xấu thì sẽ đạt được quả xấu là đau khổ, và chúng ta gieo nhân tốt sẽ đạt được quả tốt là hạnh phúc. Và thầy nói rằng tất cả đều cái nhân quả là không sai khác. Ác hạnh sẽ dẫn tới đau khổ và thiện hạnh sẽ dẫn tới hạnh phúc. Đó là chân lý, đó là sự thật, và đó là thực tại. Bản chất của thực tại điều quan trọng mà chúng ta phải biết. Và thầy nói rằng nếu chúng ta mọi hành động của chúng ta đều đặt trên nền tảng của sự hiểu biết sâu sắc về nhân quả thì chắc chắn là chúng ta sẽ tránh được điều ác và sẽ gieo được nhiều nhân lành. Then usually we can divide the karma into three levels, three things: virtuous karma, unvirtuous karma, sort of neutral karma. And our action, every single action is actually karma, because karma means action. And due to our motivation, intention, our actions can be different, sort of different essence, different nature. But usually, because of our sort of essential thing is our ignorance. So therefore, our ignorance is the one that leads us, that activate us
to do this and that. So because of that, essential thing is ignorance, then probably the most of our actions become negative karma. Therefore, it is very, very difficult to be happy for all the time, to everything to be peaceful, good. It's difficult because the means, the factors, the conditions to make that happen is not enough. So that therefore, understanding the fault of negative karma and try to reduce and try to avoid and try to purify that. It is very important. Thầy nói là thông thường thì cái nghiệp của chúng sinh có chia làm 3 loại. Thứ nhất là ác nghiệp hay là bất thiện nghiệp. Thứ hai là thiện nghiệp và thứ ba là nghiệp vô ký. Thầy nói rằng cái bản thân chữ nghiệp cũng có nghĩa là hành động. Vì vậy cho nên bất cứ hành động nào của chúng ta đều tạo nghiệp. Và thầy nói rằng nghiệp là sẽ trổ quả như thế nào, tất cả là trước hết phụ thuộc vào cái động lực. Vì vậy 3 cái loại nghiệp như vậy cũng phụ thuộc vào cái động lực của chúng ta, tức là cái động cơ của chúng ta. Thầy nói rằng tất cả cái nhân để mà tạo nghiệp đều chỉ có một, đó là vô minh. Thầy nói rằng chính vô minh nó dẫn dắt chúng ta, nó lôi cuốn chúng ta đi vào con đường tạo nghiệp. Chính nó là kích hoạt cho tất cả những cái hành động và tạo nghiệp chướng cho chúng ta. Và hầu như tất cả những cái ác nghiệp của chúng ta tạo nên đều như vậy, đều xuất phát từ vô minh và từ phiền não. Thầy nói rằng thực sự chúng ta muốn hạnh phúc, nhưng mà cái chuyện hạnh phúc đối với chúng ta thực sự là rất khó khăn. Ngay cả khi chúng ta có thể hạnh phúc một thời gian nào đó, sau đó lại phiền não và buồn bực, đau khổ, là bởi vì chính là cái tâm của chúng ta nó lôi kéo mình và không bao giờ để cho mình thực sự là an bình, để cho mình thực sự là thiện lành. Vì vậy cho nên chúng ta làm việc tốt, thì sau đó chúng ta lại bị lôi cuốn vào những việc xấu. Và làm việc tốt thì rất khó, tạo thiện hạnh thì rất khó, nhưng làm việc ác thì rất dễ. Và vì vậy cho nên là khi nhân duyên chưa đủ, chúng ta rất khó để tạo được công đức và tạo được thiện hạnh. Vì vậy thầy bảo là nếu như chúng ta hiểu được cái bản chất, chúng ta hiểu được cái kết quả tai hại của những cái ác nghiệp mà mình đưa ra, như bữa trước thầy nói là chúng Bồ Tát tự nhân chúng sinh tự quả đó, thì chúng ta mới thực sự có cái hùng tâm hay là cái sức mạnh thực sự đầy đủ để mà có thể tránh được ác nghiệp và quyết tâm tạo nên thiện nghiệp. What causes samsara or suffering is really karma and the negative thoughts, kleshas. And for example, ignorance is mental distraction, and attachment, anger, jealousy, and pride, and everything. All of these negative thoughts are called kleshas, mental distractions. Whatever, any single sort of anger there is in the mind, then of course it distracts us, and we are no normal. We are sort of not normal. We are different than we are usually. So to understand that mind leads everything. When there is a mind that is going on there, and then we also act accordingly or according to that the mind desires or desires for, or the mind takes wherever. So that is called creating negative karma. Negative karma goes with mental distractions. Only then there is a power to bring oneself into samsara, to really obtain samsara. That is called created samsara. Sometimes we do not have any sort of negative thought in the mind, but we don't know. We forgot what we are thinking, but we are still wondering something in the mind. We are thinking something. We don't know what exactly thinking, but the mind is busy there. And that kind of
thoughts are also causes. It can be causes to bring more ignorance, because that kind of thoughts are sort of dark, and we don't know what we are thinking, and we are just stuck in there and wasting the time and not understanding without awareness. So it brings more ignorance. Therefore, to understand something like this, four things that turns Dharma, the mind into Dharma, to always think something positive is very important. Thầy nói rằng như vậy tóm lại là chúng ta biết rằng cái mà tạo nên luân hồi, cái mà tạo nên luân hồi chính là phiền não, cái mà tạo nên luân hồi chính là nghiệp chướng, và chừng nào chúng ta còn phiền não, còn thì còn nghiệp chướng và còn đau khổ và còn luân hồi. Và thầy nói rằng phiền não của chúng ta thì có nhiều loại, chắc chúng ta đây cũng biết: tham lam, tham luyến bám chấp, sân hận ác tâm, ganh ghen đố kỵ, rồi ngã mạn, tốn cao, ngã mạn, vân vân. Thầy nói rằng những cái đó gọi là ngũ độc, tam độc, hay là ngũ độc, hay là phiền não. Và thầy nói rằng thông thường thì chúng ta bình thường thì thấy chúng ta cũng có vẻ không sao, cũng ngon lành là những người tử tế. Nhưng mà khi có chuyện gì, khi có phiền não khởi trong tâm thì chúng ta mới thực sự hiểu được mình, mới thực sự thấy rằng cái khi chúng ta và để sân hận hoặc là ác tâm, hoặc là để tham luyến mà bám chấp lôi kéo thì chúng ta không còn là mình nữa, và chúng ta hình như là trở thành người khác. Vì vậy thầy nói rằng điều rất quan trọng là chúng ta phải biết tâm mình, phải biết tâm mình và hiểu rằng trong tâm mình vọng tưởng và phiền não luôn luôn chờ và trực, và luôn luôn ở đó, không bao giờ là biến mất. Có đôi lúc chúng ta ở trong một tâm trạng khá là tốt và mình cũng có cảm giác rằng là mình cũng ngon lành và có lẽ như là mình không có những cái phiền não ở trong tâm, nhưng thực ra phiền não vẫn nằm đó và hoàn toàn vẫn còn nguyên, và chỉ chờ khi mà có duyên trí thì lập tức là nổi lên và lôi kéo chúng ta đi vào con đường tối và con đường ác, bởi vì vô minh vẫn là cái mà ngự trị trong tâm của chúng ta. Vì vậy thì nói là chuyện chúng ta phải tránh để cảnh giác, và cảnh giác với tất cả cái tâm của mình là điều rất quan trọng, bởi vì bất cứ khi nào cái tâm của mình khởi lên, dù chỉ một chút niệm tham hay niệm sân hay niệm si vân vân, ngay lập tức hành động nó sẽ đi theo liền và chúng ta phạt nghiệp ngay lập tức. Vì vậy thì nói rằng việc mà chúng ta luôn luôn quán 4 niệm chuyển tâm để hướng tâm mình hướng về đạo pháp, để chuyển tâm mình hướng về đạo pháp, và luôn luôn hướng tâm mình nghĩ về những điều lành, những điều tích cực là điều rất là cần thiết và quan trọng. These are called outer Ngondro. Outer Ngondro means base or foundation. Foundation for the Dharma to be real. That is the meaning to say outer Ngondro. It's like when someone has to do something, then the person has to have a good physique. If the physical body is weak or sick, or then of course the person cannot think of things well and cannot do things well. It's like that. So to practice outer Ngondro is to have a strong foundation, to have a very strong body, something like that, to work and to do some things. It's the same meaning. So therefore, outer Ngondro is very important. Without understanding these preliminary practices, then one is chanting or one is doing prostrations or whatever. It can be unreal. The reason for me to say that is without understanding deeply in the mind to practice Dharma, it may be just a show, maybe just a habit. We never know whether it's being real, practical, useful or not. Therefore, if we want to practice Dharma well, to be real Dharma practitioners, the Dharma to be real, true,
then it has to have these foundations. Thầy nói rằng tất cả những cái gì mà thầy mới giải thích vừa qua, tức là 4 điểm chuyển tâm, tự chung lại gọi là ngoại Ngondro. Và thầy nói rằng cái phần ngoại Ngondro này là rất quan trọng, bởi vì nó giúp cho chúng ta có được một nền tảng vững chắc để mà thu tiếp và chúng ta thực sự sẽ đạt tới chứng ngộ. Vì vậy thầy nói rằng cái phần này là phần mà chúng ta không thể bỏ qua được, phần không thể thiếu được. Thầy nói rằng cũng đơn giản giống như là nếu chúng ta muốn làm bất cứ cái việc gì trong cuộc đời của chúng ta, dù là chúng ta làm việc hay là chúng ta suy nghĩ hay bất cứ điều gì nữa, thì chúng ta cũng phải có nền tảng là cái thân người khỏe mạnh. Nếu chúng ta không có một nền tảng là thân người khỏe mạnh thì mình không thể nghĩ được đến việc làm bất cứ một cái việc gì khác nữa. Thì cũng như vậy, nếu như chúng ta muốn tu đạo tốt, tu đạo thành tựu thành công thì chắc chắn chúng ta phải có một nền tảng chắc chắn, và nền tảng đó chính là hạnh xả ly, mà được xây dựng bởi chúng ta quán chiếu sâu sắc và đầy đủ, dùng 4 điểm chuyển tâm để quán chiếu sâu sắc và đầy đủ 4 cái kiếm quyết của luân hồi của sinh tử. Thầy nói rằng nếu như chúng ta không thực sự phát được hạnh xả ly thì chúng ta, cái việc tu của chúng ta, cho dù chúng ta có trì chú bao nhiêu đi chăng nữa, cho dù chúng ta có lễ lạy nhiều bao nhiêu chăng nữa, tất cả cái đó cũng không thật. Và tất cả cái đó chỉ là việc làm theo thói quen mà thôi, không giúp chúng ta có được thực sự trí tuệ, thực sự sự hiểu biết sâu sắc và thực sự chuyển đổi lớn trong tâm. Vì vậy thầy nói rằng điều rất quan trọng là chúng ta phải xây dựng được cái nền tảng đầu tiên cho việc tu của mình là quán 4 điểm chuyển tâm để phát được hạnh xả ly. And also the Dharma, whether the Dharma goes on the path or not is also based on these understanding things. Because without these foundations, then one gets tired very easily, gets bored very easily, one changes the mind very easily. Sometimes they put too much effort in the beginning, and then they get bored very easily at the end, and they never return to the Dharma, and they just leave. That may happen with some people, and actually it happened with some people I've seen. So therefore I think to use some time and to train in oneself to really think of the meanings of these and whether they make sense to you or not, whether they are real or important or not, to take some investigate in these meanings and then make a correct decision. That is a good way of doing practicing Dharma. Thầy nói rằng những cái gì mà thầy vừa nói với chúng ta, tức là cái việc mà chúng ta quán chiếu có 4 điểm chuyển tâm, dùng 4 điểm chuyển tâm để phát được cái hạnh xả ly, được cái tâm, thế là điều rất là quan trọng. Bởi vì sao? Bởi vì thông thường nếu mà chúng ta không có được cái hạnh xả ly cũng liền, tức là cái quyết tâm mà tu để mà dấn thân vào con đường tu để mà thoát khỏi đau khổ, thoát khỏi luân hồi, nếu chúng ta không quyết tâm mãnh liệt thì chúng ta sẽ dễ là chán nản và xa rời đường đạo. Thầy nói rằng nếu chúng ta không quyết tâm thì đôi lúc có rất nhiều người lúc mới bắt đầu tu thì rất là hăng hái, rất là nhiệt tình, nhưng mà đến thời gian thì bắt đầu cảm thấy chán nản rồi mệt mỏi và bắt đầu tối tâm chuyển tâm. Và thầy nói rằng cái việc chúng ta tối tâm chuyển tâm như vậy là bởi vì chúng ta không thực sự hiểu cách sâu sắc và không thực sự là có được tâm xả ly, tâm xuất thế. Vì vậy thầy nói rằng chúng ta phải cố gắng dành thời gian và luyện cái tâm của mình và quán chiếu, dùng 4 điểm chuyển tâm này quán chiếu để ngày càng thâm nhập sâu hơn cái ý nghĩa của chúng, và thực sự đặt câu hỏi cho mình rằng cái chuyện tu của mình có ý nghĩa thật hay không, cái chuyện tu của mình thực sự quan trọng hay không, cái việc tu của mình có thực sự có giá trị hay không, vân vân. Tức là mình phải tự vấn mình và tự vấn mình và tự trả lời câu hỏi, những câu hỏi như vậy bằng cách là quán 4 điểm chuyển tâm. Và chỉ khi đó chúng ta có thể, khi mà chúng ta có được hạnh xả ly và có được câu trả lời đúng đắn thì chúng ta mới có được động cơ đúng đắn và chúng ta có được việc tu hành có kết quả. I think that's a good comment for today. So we can serve and you can go home and sleep and try to think in the brain, as I said.
Thầy nói là nói chung là như vậy chúng ta cũng đã nghe được một thời gian rồi, và bây giờ thì thầy nghĩ là chúng ta trở về đi ngủ và cố gắng suy nghĩ quán chiếu những chuyện thầy nói và có được giấc mơ tốt ạ. I have the microphone. I translate his words into English. Kính thưa Rinpoche, Dear Rinpoche, đã mấy năm nay thầy không quản ngại đường xá sao thôi, công việc bộn bề, thầy đã về với chúng con. Nên sau lý và là theo lắm trong cuộc đời của chúng con. Nhưng chúng con chỉ học trò sơ cơ, mới bước chân vào con đường đạo, phước mỏng, việc dày, vẫn chưa biết đọc được bao nhiêu để xứng đáng với ân rất hy hữu mà chúng con có được. So we do not deserve to receive so much attention and effort to yours. Tuy nhiên, với tâm khát khao cầu đạo, chúng con cũng mong thầy tha thứ cho những yếu đuối, lười biếng của chúng con. With our strong desire for Dharma, we would like you to forgive us. Chúng con mong thầy mở lòng từ vô lượng, lại về với chúng con trên mảnh đất Moscow của Liên bang này. Come here to Moscow, Russia. Trao quyền giáo lý chân quý cho chúng con vào năm 2015. Chúng con xin hứa sẽ ghi lòng tạc giá lời dạy của thầy, mở rộng hành trì để không phụ công về dạy dỗ của thầy. Xin mời tất cả các đạo hữu đảnh lễ thầy 3 lần nhân nhịp chuông để thể hiện tấm lòng tha thiết cầu pháp. To express our desire for Dharma, the center of Dharma. The day after tomorrow we also have a talk, right? All right. Day after tomorrow. Yeah. Okay, good. Thầy hỏi là ngày mai ngày kia chúng ta lại có giảng pháp nữa không? Để có hỏi đúng lịch không? Vậy để thầy bảo là ô như vậy tốt. And tomorrow we sẽ chơi lại tomorrow. Tomorrow says morning rest. Yeah, morning rest. Buổi sáng nghỉ. 15 to 17:30. Blessing. What is it? Blessing for thảo đường pagoda. Pagoda. Từ 15 giờ đến 17 giờ 30. Okay. Và phước chùa thảo đường và. Now I understand. Thầy nói là thầy hiểu. And then 5th morning a short teaching, in the afternoon meeting, some question and answer. And talk. Okay. Ngày 5 thì buổi sáng là sẽ giảng pháp, và buổi chiều là hỏi đáp ạ. Thầy bảo ok. Thì tiêu chuẩn. Rinpoche là what about next year? Dear Rinpoche, I'd like to express my thanks to your coming for your teacher, because your coming and your teacher give us a full-filled happiness, blended happiness. That is why I'd like to that every year you will come here to bring us your teacher here and to give us opportunity to be in a so blended happiness. That is why I'd like to ask you to say yes to your dream. Yes. Rồi kỹ hơn không thể còn ra. Okay. Yes.
not okay. Okay. And the program very said tomorrow is alright, but I'd like to ask you to give us recitation for Pova and Dzambhala pressure, and we want to make your voice to audio, and when we will practice this gesture, we will repeat your recording. Okay. Tomorrow. Or to record this yeah, to record. organ Dzambhala? Yeah. And? It's like Pova. Okay. Okay. Okay, I'll do that before I leave. Ok, thầy bảo thầy sẽ làm cái đó trước khi thầy đi, tức là ghi tụng cái organ Dzambhala và Pova trước khi thầy buổi.